Chào bạn, có hội viên có ý mình đối với Hàn Quốc, đó là vì mình từng trình bày một quan điểm rằng nếu trong tương lai nước Mỹ thực hiện chủ nghĩa biệt lập thì Đông Nam Á sẽ được giao cho đồng minh trong khu vực, đó là Nhật Bản chăm lo. Lúc đó Đài Loan chắc chắn sẽ phối hợp với Nhật Bản trong việc chủ trì truy công ấn Đại Tây. Còn vai trò của Hàn Quốc thì mình chưa nhắc đến. Câu hỏi ở trên thực ra cũng liên quan đến vận mệnh dân tộc của Việt Nam, vì Việt Nam cũng thuộc về văn hóa Đông Á. Khi vai trò của Nhật, Hàn Đại trở nên quan trọng hơn, thì Việt Nam cũng có cơ hội được nâng đỡ nhiều hơn, cụ thể là được chuyển giao công nghệ nhiều hơn, hay được giao nhiều khâu sản xuất hơn. Trong đó có hai yếu tố mang tính quyết định: yếu tố nội tại và yếu tố ngoại tại. Yếu tố ngoại tại là mức độ đồng thuận giữa Nhật, Hàn và Đại đến đâu. Mức độ đồng thuận càng cao thì càng sẽ hình thành một mạng lưới cung ứng với một nền văn hóa làm việc chung bằng màu sắc Đông Á rõ rệt. Từ đó, những nơi nào càng gần gũi với văn hóa làm việc này thì càng có điều kiện gắn kết với mạng lưới cung ứng này. Yếu tố nội tại là mức độ màu sắc Đông Á của Việt Nam đến đâu. Màu sắc Đông Á của Việt Nam càng rõ rệt thì càng dễ được kết nạp sâu vào mạng lưới cung ứng Đông Á và càng có lợi thế phát triển so với các nước trong khu vực. Có lẽ sẽ có ngày thấy hay kỳ lạ vì mình không nói đến vai trò của Trung Quốc. Thưa quý vị, theo ý kiến cá nhân mình, trong trường hợp Trung Quốc hiện nay, sách lược của nhà nước nhằm thách thức Mỹ và hoạt động dân gian nhằm kiểm soát đã có mâu thuẫn với nhau. Nếu trong tương lai xuất hiện một mạng lưới cung ứng Đông Á thì trong đó chắc chắn sẽ có nhiều công ty Trung Quốc tham gia. Nhưng đó không phải là kết quả do nhà nước Trung Quốc chủ động thúc đẩy, mà là do các công ty Trung Quốc tự tìm công được để sống sót. Nói cách khác, ý định của nhà nước Trung Quốc vốn là xây dựng một chuỗi cung ứng hoàn toàn độc lập trong nước, nhưng vì không làm nổi cho nên chúng ta vẫn thấy một cấu trúc chuỗi cung ứng khu vực. Nhật Bản và phương Tây đóng vai trò thượng nguồn, Đài Loan và Hàn Quốc là trung nguồn, còn hạ nguồn trước đây tập trung tại Trung Quốc. Hiện nay, do nhiều công ty tư nhân Trung Quốc muốn tìm nhân công giá rẻ hơn và tránh bị Mỹ gây sức ép, cho nên họ đã tự phát kéo chuỗi cung ứng xuống Việt Nam. Vì vậy, mình cho rằng khi phân tích chuỗi cung ứng Đông Á nên phân biệt giữa nhà nước Trung Quốc và các công ty tư nhân Trung Quốc, thậm chí giữa Trung Ấn và địa phương, và coi rằng chỉ có chính sách nhà nước của bốn nước Nhật, Hàn, Đại và Việt có ý nghĩa phân tích trực tiếp. Tiếp theo, mình sẽ dựa vào lý thuyết về quản trị chuỗi cung ứng toàn cầu để định vị mô hình của Nhật, Hàn và Đại, sau đó bàn luận cả yếu tố ngoại tại lẫn nội tại trong việc hình thành một chuỗi cung ứng mang văn hóa Đông Á chung. Từ đó suy luận tiềm năng phát triển của Việt Nam. Chúng tôi sẽ bao gồm mấy vấn đề có lẽ có nhiều người quan tâm, ví dụ sự khác biệt giữa Việt kiều Đông Âu và phương Tây. Lực lượng chủ chốt phát triển của Việt Nam sẽ là doanh nghiệp siêu lớn như Chapel Hàn Quốc, doanh nghiệp nhà nước hay doanh nghiệp nhỏ biết sử dụng AI.